Chào mừng các bạn đến với kênh sáng tạo.com. Hôm nay mình sẽ cùng chế một cái máy bay cánh bằng nhá. Dùng motor 775 này. Cũng chưa biết nó bay được không nhưng mà khả năng nó chỉ tầm độ được 30-40% thôi. Tại vì nó nặng quá. Mình dùng thêm đầu đạn này, cánh quạt, cái đầu đạn trục phi 5mm nhá. Đây, cánh quạt 10x45. Một cái giá đỡ motor bằng nhựa này. Thêm 2 servo để lái này. Một ESC chổi than 80A. Thêm bộ TX và RX và Sky i6 này. Cái RX FS IA6B. Thêm pin 3S. Thêm thanh carbon này để gia cố phần cánh này và phần thân cho nó cứng nha. Cuối cùng không thể thiếu này là cái xốp. Đó, mình dùng cái xốp dẻo này nha.
Cái này là điều tốc chổi than anh em nhá, chứ không phải là điều tốc 3 pha đâu. Cái này là chỉ là DC thôi. Các bạn bố trí sao cho nó cân bằng này là được. Ở khoảng cái trọng tâm của nó khoảng 2/3 cánh phía trên này. Đó.
Rồi, như vậy ổn hết anh em ạ. Chỉ còn mỗi cái càng đáp nữa thôi là xong nhá. Mình sẽ gắn lại cố định trong này đã. Đấy, nó cân bằng này rồi anh em nhá. Các bạn sẽ cân bằng tiếp hai bên này. Xách cái đầu bên quạt này lên và cái đuôi này lên. Rồi, khi tất cả ổn định như vậy, anh em cũng có thể bay được luôn rồi. Nhưng mà thích thì làm thêm cái càng đáp nữa nha. Có lẽ mình sẽ phải làm thêm càng đáp nữa. Rồi, như vậy là xong. Lên đường bay thử anh em nhá. Hy vọng là nó có thể bay được. Trời, ta gãy cổ.